con đường dài. Một mình anh lặng xa xa với gió đông về. Giờ tôi thêm những nhớ thơ xa xa, mưa còn rơi rơi trên đồi sầu. Anh đợi và em ơi biết chăng đi bay ngày nào? Kỷ niệm xưa em ơi nhớ chăng bao lời yêu đã mang khổ từ cơn mưa đôi ta có nhau cứ xây thân. Giờ mình anh chắc con phố xưa ngồi nằm nghe ngắm mây sầu. Vâng, Cờ Đỏ xin mến chào tất cả các bác nhá. Và hôm nay em Minh xin lên một cấu hình quốc dân nhân dịp mùa hè này để giải nhiệt cho các bác. Thì báo cáo hết thì hôm nay em đang lên cấu hình cho bác một bộ combo chỉ trên 20 triệu đồng thôi. Cao sử cho mình combo cực kỳ chất lượng, chính hãng nhập khẩu. Và kết hợp với bộ combo này là em Minh đang phối ghép với một cặp loa đến từ thương hiệu của Mỹ VPK. Thì cái dòng loa này thì sử dụng driver các bác rồi. Em đã review rất nhiều và rất hay về lô loa này rồi. Đó là sử dụng driver là bass nha bác nhá. Bass chép của Mỹ nhá. Chép sử dụng chép selection. Chép selection với thì cái tiếng chép selection tiếng nó rất là sáng tơi. Và sử dụng bát của nó bát từ 19 coi 76. Đấy. Của bát và của chép sản xuất tại Mỹ luôn. Và đây là dòng loa thương hiệu Mỹ nắp ráp tại China. Đấy. Đây là dòng quả cái cặp loa bãi xịn đây là mã PQ12 nhá. Quá quen thuộc các anh em. Thì có đợt em về màu trắng, có đợt màu đen thì đợt này về phiên bản tông màu đen này thì nhìn trông rất đẹp và sang các bạn. Mà mặt căng lưới của nó đằng trước ý, là căng lưới là cái lưới vải kết hợp là ở trong nó là căng sắt này, nó rất là chắc chắn luôn các bác nhá. Và để phối ghép với bộ dàn này là em sẽ tính tổng bộ này là 24 triệu đồng, chỉ có 24 triệu đồng các bác đủ món luôn các nhá. Một cặp loa bắt 30, một quả súp điện bắt 30 và đánh được ở những không gian combo này các bác đánh được ở không gian từ 20, 25 và 30 mét vuông thoải mái các nhá. Một quả súp điện bắt 30 của Pedoro các nhá. Đấy, màu đen nhà đồng bộ màu đen luôn, rất đẹp, sản phẩm chính hãng nhập khẩu Pedoro. Và bên cạnh đây đi kèo bộ combo này là một con đẩy ở phân khúc mạch cao cấp, sử dụng mạch class H đó, con đẩy PSTD 1100 hai kênh với công suất cho ta 1100W một kênh, có đánh được tốt là hai cặp bắt 30 nha, đánh thêm một cặp 30 như này nữa thoải mái bác nhá. Em để em ghép dư, còn những bác nào có thể đánh đủ thôi thì em sẽ tư vấn cho các bác ở dưới phân khúc đẩy tầm độ 600 đến 800W. Như ở đây các bác chơi con đẩy rất là khỏe mà em tư vấn dư để các bác đỡ bị lỗi thời. Mà bộ combo này có 24 triệu đồng thôi. Đấy. Và bên trên thì là một con vang cơ lai số cao cấp nhất của Pedoro, máy hiệu PSKX9 Plus nhá. Và bên trên là một chiếc micro huyền thoại ở phân khúc bán cao cấp. Con này thì tiếng mic của nó rất là dày, rất là hay. Con mic PSVK7 đồng bộ luôn, sản phẩm chính hãng luôn. Cái combo em quay giới thiệu từng chi tiết từng mã cho các bác lựa chọn với combo cấu hình trên 20 triệu đồng này. Và bây giờ sẽ tiến hành test chất âm để bác cùng nghe. Thực sự luôn là quá chất lượng trong tầm tiền. Có chơi một cặp loa bãi, nếu thì mua một cặp loa bãi xịn cộng với kết hợp một combo chỉ có trên 20 triệu đồng. Đủ món này. Không cho anh đoạn nhạc nữa. Đấy, bật đi. Các bác cùng thưởng thức ca khúc nhá. Thể hiện của ca sĩ Hùng. Thì thời điểm này thì em cố gắng rút chút thời gian để lên những combo cấu hình cho bác tham khảo cũng như là mua sắm tại đơn vị Euro nhá. Cái dòng này tem rất sáng luôn, tơi bắt bích các bạn. Hát bộ này thì rất là nhẹ nhàng thôi nhá. Một tay tay tiếng mic bằng nghề thôi chứ không. Em sống bên vẫn vẫn mặc trời mây đêm đêm vẫn vẫn lơ lơ cuộc tình tôi như ta. Giọt giọt buồn rơi rơi lặng lẽ trên con đường xa. Một mình anh lặng xa xa với gió đông về. Bác cảm tưởng cái đuôi echo thì vẫn nó rất là sắc nét mới trên một văn cơ cao cấp nhất, văn cơ đại số. Mưa còn rơi rơi trên đôi sầu sầu. Lạnh lạnh và nghe vơi biết yên chắc chắc tìm đi nghe ngọt. Kỷ niệm xưa em ơi nhớ chắc chắc bao tuổi yêu đang nói hồ đằng.
từng cơn mưa đôi ta có nhau, phố xanh thầm nhiều. Giờ hình anh trên con phố xưa, ngồi nắng lên ngang mây dần trôi, mặc cho thời gian hớ xa nhau bay bay cao. Chuyện tình yêu đôi ta sẽ đôi, bao lời yêu đang đâu cay rồi. Ta còn mong cho em hãy quên những kỷ niệm xưa. Cuộc tình ta bao giờ giấc mơ, nhìn thì bao cũ mai trôi về đâu. Giờ đã hết bao nhiêu yêu thương của đơn lối.